Bạn nên từ bỏ 10 thói quen xấu này để cuộc sống của bạn trở nên hạnh phúc hơn nhé. 1. Thất hứa, đừng bao giờ hứa nếu bạn không thể thực hiện. Nếu cứ tiếp tục lặp đi lặp lại thói quen xấu này, danh tiếng của bạn sẽ bị hủy hoại. Khi đó bạn sẽ trở nên cô đơn vì không một ai muốn tin bạn nữa. 2. Sao du với những người có suy nghĩ tiêu cực. Rất nhiều lần chúng ta có ý giúp đỡ người khác, nhưng điều nhận lại toàn là sự phàn nàn và những năng lượng tiêu cực từ họ. 3. Khất nợ Câu đừng mắc nợ ai bất cứ điều gì phải trở thành phương châm sống của bạn, hãy ngay lập tức từ bỏ thói quen xấu này. 4. Hận thù, lùi một bước, biển rộng trời trong, tha thứ sẽ mang lại cho bạn bình an, bạn sẽ cảm thấy một nguồn năng lượng mới tràn ngập trong trái tim. 5. Miễn cưỡng với những điều mình không thích, đôi khi chúng ta phải làm những điều mà mình không hề có hứng thú, điều ấy sẽ khiến bạn miễn cưỡng một cách khó chịu và không có động lực để thực hiện. 6. Luôn bận rộn Hãy nhớ rằng, chúng ta luôn cần thời gian để nghỉ ngơi và thời gian để làm việc. Cả hai điều quan trọng như nhau và cần thiết cho cuộc sống của bạn. 7. Bê bối Nếu bạn không muốn cuộc sống trở nên bế tắc, hãy ngăn nắp ngay trong lối sống của mình. Một căn nhà bê bối cũng là phản ánh của suy nghĩ, cách giải quyết công việc, xử lý rắc rối cá nhân của bạn nữa đấy. 8. Sợ hãi nghịch cảnh Sợ hãi những khó khăn chướng ngại cũng đồng nghĩa với việc cho phép nó mãi tồn tại trên con đường của mình bạn cũng không thể ôm cây chờ sung, mong cầu những giải pháp từ trên trời rơi xuống. 9. Coi thường sức khỏe, hãy luôn dành thời gian chăm sóc sức khỏe của bạn. 10. Cưỡng cầu, bạn là một phần trong vạn sự vạn vật và cả thế giới ấy cũng là một phần của bạn. Mọi việc bên ngoài đều là phản ánh của chính bản thân bạn.